1 and 2 give us the setting for the book. Chân căn bị vô chụp bút muối, bút bí bạn prap dương bị ca này nôm rương của rương tu tư đại dương ai khơi than rương vô chữ rương hay tại cả làng cái đó gì. They are a narrative of what happens to Job, who's a very godly man. Chia rương đã lược lang prap dương bị lược dốt chia mưu đại của cậu là rất là sâu sắc. And chapter 42 is the resolution to the story. Hay là về là trong chụp bút sai bí ban để vì nó sai ban để vì nó tập thao xem để cả là vì rương của chụp bút bằng đúng. And in between we have these discussions or prayers or laments of Job and his friends. Và về được trong bậc lọc nó thì vì là không có sai muối chia rương đã lược lang vì cách xong từ ní rồi lược vô mình một cái qua việc ôn ai bọc vô biết ai thì tha lên trong trời đại. And so we're introduced to Job, who is a godly man and yet who suffers. Cho nên khơi năng là trong chụp bút mùi biết là bộ nó cứ ban lược lang lược dốt chia mà nó smart strong của về chia mình chắc mà nó số chết có ban tá rồi tôi quên thì. But he doesn't understand what we know from chapters 1 and 2 about the source of his suffering. Còn bên tai lược dốt bạn dốt tham như cái ca lan chụp bút qua của dương này án của dương bạn án chụp bút muối nu án cứ chụp bút phúc cả hai ban chỉ dốt phải rồi tôi bên này. And Job's three so-called friends come up with the standard religious answers of the day for his problems. Chẳng nó không sự mày dùng nó có kinh nghiệm chụp ngư sát na gây tài. Anh mất hẹn có tầng bay nè trên nó đi mình nhận đó nó tập trong cái đám một. Như MP sau là thò, như MP chụp ngư sát na xem đại thật nó không sự mày dùng. Their understanding is that God blesses the godly person. Job is suffering, therefore Job is ungodly. He must have sinned. He needs to repent. Chẳng là bây giờ cái họ riêng họ đang học chuông của nó cứ vậy, bật kẹt quấn tham và sân chỉ dương vừa đó, prep kiên bơ liêm, lấy cho anh cam năng trồng rai chứ ạ, có trên sự bao của nam người, đi xem thời gian phải chậm. And the book as a whole challenges that perspective. Chẳng như người ta nó sẽ phân vô từ ông sang một cuộc chuyện nó cứ chiều lương tài ao dương sầm lăng mơ từ căn cùng đất đuôi nè ta tay cứ lương nó bị giang mạch ao dương vào đó cùng đất ai sầm lăng mơ ở bàn bạc lộ vì lương đà hai tháng sẽ cùng viên tam sát na để nó thể dùng bàn được là. And I think the worldview of the friends can be what some Christian believers think, and it can also be what perhaps a Buddhist worldview would be. Chẳng vậy là nó theo bọn vô còn vô khơi như còn chưa tôi cho phải còn đắng thế này có ai chưa vậy là cái con sắp nhưng mà chúng tôi có bông tại chưa chẳng đại là chỉ có dừng lõ về tiền vỡ thì vật cả rót màu vì thứ ba vậy anh nó nhưng đang bắt tham nghiên cả làm được con này tại là con chưa được con sát này. Because there would be many people who would say what you experience in this life is because of what you have done before, or it is because of what you are doing now. Chẳng đừng khơi nào được nông phải bao chụp đưa được con sát nát thường chẳng. À vậy là dương chụp xong ngay nữa, chụp vật dương chụp chụp xong ngay là ra cắm cái chiên món này nữa nên chẳng. So if you are poor, or if you have poor health, they may say, well, it is because you've disobeyed God or you don't believe in God. Và hai chị quạt áo ảnh có là có chui chó nâng là sao thì chích muốn bạch số đẹp rất or because of what you did in a previous life. Được có vậy là chích muốn dương vừa nâng bàn tam vẹt trong đời dân chỉ đạo nó mới miên chân được. So Job is in that sense quite a contemporary and useful book. Chứ nhưng kết tha vô tụi bây giờ tôi sẽ đang bị vui ra mà họ đang vì muốn nói chuyện lương sẽ lớn thấy trong câu chuyện lương môi tại miền sự đặc sản khăn mình tệ. We need to press on, and I want us to think about Psalms before we finish for lunch. Tại sao ta có biết nữa đi nên nhưng ai thờ tờ lương tiết xong kết thúc khi xong lần mưa ở độ cao đó đấy.
When we read the Psalms, again, we are thinking about poetry. នៅពេលដែលលោកនាយកអានអំពីការអំពីទូលំកាយគឺចាប់បានគិតពីលំណាពីចម្រៀងពីអីមក So, and poetry is figurative and it is evocative. It is to create impressions. អញ្ចឹងយើងឃើញថាទាំងបែបជាកំណាបែបជាអីនឹងជាដើមឬក៏សំណេរបែបជារូបភាពជាច្រើនគឺមានគោលបំណងចង់ឲ្យយើងសម្លឹងឃើញនៅអ្វីមួយដែលជាការសម្ដែងពីទឹកចិត្តរបស់អ្នកនិពន្ធអ្វីដែលគឺថាយើងមើលទៅយើងអស្ចារ្យយើងមើលទៅយើងកោតសរសើរយើងមើលទៅយើងភ្ញាក់ផ្អើលយ៉ាងជាដើម Psalms and poetry are emotional. They are charged with emotion. They're to engage us at an emotional level as well, not simply logical. អញ្ចឹងនៅក្នុងបទគម្ពីរទូលំកាយមិនមែនគ្រាន់តែជារឿងដែលតាក់ទងជាមួយនឹងអ្វីដែលមានហេតុផលអីច្បាស់លាស់ប្រមាណទេប៉ុន្តែដែលសំខាន់គឺជារឿងតាក់ទងមួយផ្លូវអារម្មណ៍ច្រើនជាងគេហៅភាសាផ្លូវចិត្តស៊ីជំរឿននៅក្នុងចិត្តវាច្រើនជាង And remember what we were thinking a little bit earlier about the poetry in the wisdom literature. This applies to the Psalms as well. អញ្ចឹងអ្វីដែលយើងបានស្ដាប់មុននឹងទៀតហើយតាក់ទងជាមួយនឹងសំណេរបែបកំណាព្យណាដែលខ្ញុំបានលើកឡើងប្រហែលចំណុចហ្នឹងរឿងហ្នឹងក៏កាត់ឡើងក្នុងការនិយាយក្នុងការដែរ So we need to think about the structure of the Psalms. យើងគិតអំពីរបៀបដែលគេសរសេរសៀវភៅជាទម្រង់របស់សៀវភៅរបស់ការនិយាយទំនុកកម្មនេះ If we understand how each psalm is put together, then it will help us to understand the main message of that psalm. ចឹងបើសិនជាយើងយល់ថាតើការនិយាយទំនុកកម្មពីរូបមួយទៅរូបមួយទៅរូបមួយនេះវាភ្ជាប់គ្នាវាស៊ីគ្នាដូចនេះនឹងអាចជួយយើងឲ្យយល់ពីគោលដៅនៃការនិយាយទំនុកកម្មជាមួយបានស្រួលជាង So we will be looking for repeated words. យើងអាចសម្លឹងមើលពាក្យដែលវាចង់តែលើកឡើងដដែលស្ទូល We will look for the parallel expressions that we were thinking, parallel lines in the psalm. យើងនឹងមើលថាតើមានឃ្លាណាដែលនិយាយនៃដូចនឹងដដែលទោះបីជាគេប្រើពាក្យផ្សេងឬពាក្យផ្សេងក៏ដោយ We'll also look for the flow of the psalm, the progression as we read through it. ហើយក៏ពិនិត្យមើលថាតើក្នុងកន្លែងដែលយើងកំពុងអាននេះវាមានជាដំណើរការអីឬអត់តែចាប់ផ្ដើមបន្តមកទៀតតបមកហើយចុងក្រោយបំផុតគឺជាលក្ខណៈថាវាកំពុងតែជាដំណើរអីមួយណាតែមានលក្ខណៈអញ្ចឹងទេ But when we come to think about preaching from a psalm, we need to be careful about how we use the structure of the psalm. អញ្ចឹងនៅពេលដែលលោកចាប់ផ្ដើមអធិប្បាយកាន់អំពីទំនុកកម្មអ្វីដែលសំខាន់ហើយត្រូវតែប្រុងប្រយ័ត្នគឺជាការដែលសម្លឹងមើលលក្ខណៈទម្រង់ឬក៏គម្រោងរបស់សភៅគម្រោងរបស់ចម្ពោះណាដែលលោកនឹងចែកចាយនោះវាសំខាន់គឺលក្ខណៈនិងទម្រង់របស់វា The structure of a poem may not be the same as the structure of a psalm, អញ្ចឹង of a sermon. ពេលខ្លះអ្វីដែលលោកគ្រូរៀបចំចំណុចទី1ទី2ទី3នៅក្នុងសេចក្ដីអធិប្បាយពេលខ្លះរឿងនៅក្នុងការអំពីលោកអង្កើចំណុចរបស់លោកអង្កើហ្នឹងណាវាអាចផ្ទុយគ្នាឬក៏ខុសគ្នានៅមានលក្ខណៈខុសគ្នាវាអត់ស៊ីគ្នាវាអត់មកចំជាមួយនឹងចំណុចនៃសេចក្ដីអធិប្បាយដែរទី1ទី2ក្នុងអត្ថបទយើងអាចខុសពីទី1ទី2នៅក្នុងពេលអធិប្បាយ I don't know how the psalms are broken up in the Khmer version of the translation, whether they have stanzas like the verse of a song and a chorus and a verse and a chorus like that. នៅទូលំកាយយើងឃើញដូចជាចម្រៀងមិនដូចជាបើវាខុសពីបើមិនសិនខុសពីខ្មែរគេមានរ៉ូម៉ាំងទី1រ៉ូម៉ាំងទី2ហើយមកខ្មែរហៅគេ refrain បែបចម្រៀងហើយតើគេបាទតែតើគេហ្នឹងទៅហើយវាមានច្រៀងឡើងវិញម្ដងអីចឹងចិត្តនៅទូលំកាយមានចឹង And look with me at Psalm 62. បើសិននៅក្នុងជំពូកខ្សែ62សំគូបាន62 So Psalm 62.
You see that verse 1, after the heading, so they've got the heading there, and it is very similar to the beginning of verse 5. So verse 1 and 2 are very similar to verse 5 and 6. So that indicates some kind of structure to the psalm. So a little bit like we might sing a song which has a chorus. Here we seem to have a chorus which is being repeated throughout the psalm. Last year I was preaching from Psalm 37. And so Psalm 37 has 40 verses. And in fact, each verse or each collection of verses begins with a letter of the Hebrew alphabet. So it's called an acrostic. So does it say anything about that as a footnote in your Bible? So, but I wouldn't want to have a 22-point sermon, one for each of the letters of the Hebrew alphabet. Instead, I preached through and I found 3 themes which ran through the psalm. Actually, I found it a really hard psalm to preach from because it didn't have, or the Hebrew structure didn't match, didn't translate very easily into an obvious structure for a sermon. Let's look at Psalm 23, a psalm you're probably much more familiar with. Who would like to read Psalm 23 for us?
គង់តែមិនខ្លាចសេចក្តីអាក្រក់ណាឡើយគាត់ទ្រង់គង់នៅជាមួយនឹងទូលបង្គំរនំហើយនឹងរបស់ទ្រង់ទៅតាមចិត្តទូលបង្គំទ្រង់រៀបតប់នៅមុខទូលបង្គំចំពោះពួកខ្មាំងសត្រូវផងទ្រង់ចាក់ព្រៃរៀបលើក្បាលទូលបង្គំពេលនៃទូលបង្គំក៏ពេញគ្នាប្រកបជាសេចក្តីសប្បុរសនិងសេចក្តីមេត្តាករុណានឹងជួបតាមខ្ញុំរាល់តែថ្ងៃដរាបដល់អស់មួយជីវិតខ្ញុំហើយខ្ញុំនៅដំណាក់នៃព្រះយេហូវ៉ាជារៀងដរាបទៅអាមែនបាទអរច្រើន What do you think the structure is for this psalm? ឥឡូវបើសិនជាលោកគ្រូអានចុះឡើងចម្លើយតែ6ខហ្នឹងទេក៏ប៉ុន្តែលោកគ្រូយល់ថាបើយើងនិយាយពីចំណុចតើចំពោះមួយនេះមានចំណុចគួរតែរៀបគម្រោងឬមិនខ្លះពីខទៅខណាមួយខណាទៅពីរដូចចឹងណា How do we analyze it, do you think? ចាណាអាចទៅបានទេ There are two metaphors, two pictures that are used in the psalm. អញ្ចឹងយើងឃើញមានរូបភាពពីរតែលើកឡើងតែពីរជារូបភាពដូចគ្នានៅក្នុងកាន់នៅក្នុងជំពូកមួយនេះ Often people just see one. ពីទូទៅមនុស្សគេឃើញតែមួយទេ So verses 1 to 4 are of the shepherd. ជាងមើលទៅបើសិនជាលោកមើលពី1មកដល់4គឺនិយាយពីលក្ខណៈឬក៏និយាយពីអ្នកគម្រាម The second part from verse 5 is actually about a host, somebody who is hosting a meal. ចាប់ប្រពេលមកដល់ពុកខ5ថាដូចជានិយាយពីមនុស្សម្នាក់ឬក៏កលៈទេសៈមួយដែលកំពុងតែយើងចូលទៅក្នុងពិធីណាមួយគេរៀបចំឲ្យទទួលយើងយ៉ាងទៀតដែរ Verse 5 and 6, it is they wouldn't anoint sheep with oil, but you would anoint a guest with oil when they came to your house to eat. អញ្ចឹងនៅក្នុងជំពូកសន្ទុះខ5ដល់ខ6មានពាក្យចាក់ប្រេងគេមិនដែលចាក់ប្រេងនៅក្បាលជាវទេគេចាក់ប្រេងលើភ្ញៀវដែលចូលមកផ្ទះគេ So it's helpful to think what is the picture that is being used in the psalm, or the pictures, because that can be a clue to how we might preach them. អានេះវាអាចជាឧទាហរណ៍មួយល្អនៅក្នុងការដែលលោកគ្រូអានគម្ពីរគម្ពីរក្នុងកាយសូមទំនឹងរូបភាពតើរូបភាពនៅក្នុងកម្មគម្ពីរក្នុងកាយគេប្រើរូបភាពអីដើម្បីចង់បង្ហាញពីចំណុចឬក៏បង្ហាញពីទម្រង់នៃសភៅឬក៏កាន់ឬក៏ជំពូកដែលលោកគ្រូអាន Now the other thing is to, when we're reading the Psalms, to think what is the tone or feel of the psalm. តើទៅជាមួយនឹងអារម្មណ៍តើទៅជាមួយនឹងរូបភាពពណ៌សម្បល់នៅពេលដែលគ្រូអានកាន់អានជំពូកនៅក្នុងកាលណាមួយតែជំពូកយើងនេះជាអារម្មណ៍បែបម៉េចអានឹងសំខាន់ដែរណាបើថាឧទាហរណ៍ពីចម្រៀងខ្មែរណាខ្ញុំសូមនិយាយតិចនេះបទកំសត់ឬក៏ជាបទសម្បានអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ចឹងណានឹងចិត្តក្នុងកាលយើងដែរ Some of the psalms, many of the psalms are praise psalms. ជាទូទៅយើងឃើញនៅក្នុងទូលំកាយភាគច្រើនជាសេចក្តីអធិដ្ឋាន And they often focus on God as our creator. ហើយជាទូទៅអធិដ្ឋានបានលើកឡើងពីព្រះជាព្រះបង្កើតជាព្រះអធិការ And there are also thanksgiving psalms which thank God for His rescue or His faithfulness. ក៏មានពីអធិដ្ឋានដែលតើទៅជាមួយនឹងការអរគុណដល់ព្រះអង្គដែលព្រះអង្គបានសង្គ្រោះឬក៏ភាពស្មោះត្រង់របស់ព្រះអង្គនឹងជាដើម There are also psalms which are laments. ក៏មានការអធិដ្ឋានខ្លះនោះជាលើកឡើងពីទុក្ខសោកទៅវិញដូចជាត្អូញត្អែទៅដើម So a psalm like Psalm 13. ដូចជានៅក្នុងទូលំកាយជំពូក13ដែលបើសិនជាមើលឬក៏ឃើញ
which begins, How long, O Lord, will you forget me forever? How long will you hide your face from me? So these kinds of psalms, they express pain and anguish. But they almost always end on a positive note, but not always. And these psalms actually have a real important place in the life of the Christian and of the church. They express emotion, and it's possible sometimes that we ignore the reality of pain and disappointment and confusion that believers face. And simply expressing this anguish to God is still a demonstration of faith. That's clear from the book of Job as well. And so understanding and reading and preaching from these laments is also a part of a responsible preaching program. So there is praise psalms. There are the laments. There are the thanksgiving psalms. There are also wisdom psalms. So they're sort of teaching psalms, like Psalm 37. Psalm 37. Because that one actually doesn't. So Psalm 37 actually speaks sort of horizontally, and sort of teaching believers rather than being addressed to God. There are also royal psalms which speak about the king or to the king. Well, we've really covered all that we've got time for, I think, in thinking about the wisdom literature, but we've again just scratched the surface. Does anybody have questions they'd like to ask at this point? After lunch, you're going to be looking at a psalm.
Mình đã chẳng hạn dương mình ai vô bán này hay bên cũng ra con ai vôเลยchứ cái nó con ai vô như thế này con bạn thì sẽ con mình không biết con bắt đầu trong như thế con ấp phỏ ấp trong riến cái cua chăm ai vì nhiên mà lại con bị bỏ xe Actually, God is it's from the Holy Spirit and just the time of the Lord. The Spirit need to speak. So we don't think whatever God tries to say it. So what He's asking you to respond to that. I think so. sao vậy But xưa trong mai đừng nói thế mày. để chúng cho mà này đặt từ mạch tầm bày chui cùng viên đánh chân Yeah. That's why it's important when we're reading, for example, the speeches of the friends in the book of Job, because they don't give the right answers. And if we simply read out those words and preach them independent of the whole book, then we will misrepresent the truth that God's trying to teach us. Là út cái hồ một bị đường canh một bị rô bị dọc. Từ sân ba mươi cụ an hiện được bọc mình hiện bọc vô gì. Cứ ở bên khôi mẹ, rồi the logic từ sao mình làm bạn logic đấy. Hay chấm. Tập bi dùng click tập bi ta sẽ hơi từ mùa nước bắt đầu từ ấy nhưng như là mà cả lại nhưng mà ăn thì bài dương ta chụp bắt chúng nó sẽ khăn một bọc. It's a little bit like the psalm that says, the fool says in his heart there's no God, and just taking the words, there is no God, and preaching from those words, and ignoring the rest of the psalm. Anh có xin cho dương ưu tư hoa tham viên clear mối về trong cái đẹp tơ lại với tập viên rap viên ấy hay là gọi là chặt bóp áo viên phòng trong ngày dương của mình đặt cái kẹp phổ một tầng là cái chủ rừng là chứ nó đặt cái bài đó biết bắt vì rương đang từng lúc ní gì bị bẻ chỉnh chân bị bắt đặt lâm xa đọc được cái câu. It just happens in the book of Job, it is spoken, some of these speeches are spoken by believers, but by believers who haven't understood things right, and that it spans several chapters, not just a few words. Chẳng những mới là cùng vì dỗ bị xét mình men phụ con mình chưa biết thì con chưa biết còn vấn tay con học bằng chúa bị chỉnh chặt mình men con là gì mà mặt vì thì ai cũng lên cháu vậy bây muốn chụp phúc tay cái này làm này là chứng mình tân dương luôn thằng trai đủ thì sẽ đấy con ta vô thường ná hay nên nia còn xóa khóc nia vậy vô thường ná một nó có bị men chẳng ok con đang một đài ở đây là một đài tới và lại còn cái slide liếu mày này nữa ai chứ không được nữa chưa bảo mày xong là rồi how you have ấy giờ ta đi ô của bạn cả chắc ok lấy trong cái cá bỏ khoai tạt lọt màu kịp tặng mình hỏi muốn là muốn trong bộ chắc đó còn ta cũng nếu con xem này gì ô luôn của bạn vô chứ còn không phân cái ở thì chúng mình là gì gặp gì vô từ bên từ của chúng ta đi xem một vài cái đạn đi xong. I think the Psalms are the best place to start. Lên và sân chiều là kêu đàn nên là đom theo và bạn vừa hay trong cái thì bài cái cổ chứ là bạn nếu mà tốt sân trăm khai đô dương trăm hay là trái cái bạn cô xé mà thì bài Because từ một đồng cái cứ chỉ là lại nó để trong bạn đi từ một đồng cái. if you wanted to preach from the wisdom literature, because each of the Psalms are self-contained,
and you're not having to think about the context so much. មិនបានជាអញ្ចឹងដោយសារទំការពាក្យច្រើនពីពុកមួយហាក់ដូចជាមានន័យពេញលេញមកវាងាយស្រួលយល់វាពេញលេញជាងគេអត់ចាំបាច់គិតអំពីបរិបទច្រើនអត់គិតចាត់បាញ់គិតអំពីប្រវត្តិអីណានេះច្រើនទេក្នុងមួយជំពូកហ្នឹងមួយហាក់ដូចជានិយាយរឿងមួយដាច់ពេញតែម្ដង You need to do a lot more work to understand, particularly Ecclesiastes and Job. ហើយបើគិតអំពីយោគិតអំពីសាស្តាយើងគាត់ឲ្យចំណាយពេលច្រើនហើយមិនស្រួលគេញ៉ាំខ្លួនហ្នឹងលែងចង់អធិប្បាយមក You could probably do less damage with the book of Proverbs and preaching from there. ហើយតាក់ទងជាមួយនឹងវាសិតប្រហែលជាបន្ទាប់ពីនឹងដែរព្រោះវាអត់សូវចំណាយច្រើនខ្លាំងដូចសាស្ត្រាយោអីទេ But I think the first thing is to make sure that we ourselves are reading this part of God's Word and that we are trying to understand it. And that might mean, where we can, listening to other sermons by others who we can understand. មួយទៀតក៏ជាចំណុចមួយដែលអាចជួយបានទោះបីជាយើងទាំងអស់គ្នាជាគ្រូអធិប្បាយក៏ដោយក៏កុំភ្លេចពេលខ្លះក៏អាចស្ដាប់សេចក្តីអធិប្បាយរបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូណាផ្សេងទៀតដើម្បីជាជំនួយនៅក្នុងការស្វែងយល់អត្ថបទដែលលោកគ្រូអធិប្បាយក៏ជារបៀបមួយយ៉ាងពីព្រោះយើងអាចទៅក្នុងការលើខ្លួនឯងយើងយល់ខ្លួនឯងយើងយល់ខ្លួនឯងក៏បានស្ដាប់ក៏តើមើលថាអ្នកផ្សេងគេយល់យ៉ាងម៉េចក៏ជារបៀបមួយយ៉ាង And so there are two, if you can understand English, there are two good websites that I would recommend that you can listen to to sermons on wisdom literature. បើសិនជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលអាចស្ដាប់ភាសាអង់គ្លេសបានយល់បានខ្ញុំមានគេហទំព័រ2នៅអ៊ីនធឺណិតដែលអាចជួយឲ្យលោកអ្នកគ្រូទៅស្ដាប់មើលពីការអធិប្បាយកាន់គម្ពីរប្រាជ្ញាក្នុងមាន2ដែលល្អ The first one is the Gospel Coalition. ទីមួយគឺខ្ញុំយល់ថាគួរតែសរសេរហើយបើគាត់និយាយប្រកបខុសវាយចេញស្អីណាដល់ The Gospel Coalition អ្នកបានមានរឿងតែសរសេរហើយលុយ អីខ្ញុំចេះ អត់អីទេអាហ្នឹងគឺនឹងសរសេរអូវាយចូលមក Okay. Yeah. ផ្សេងអញ្ចឹងយើងជួបឧបត្ថម្ភកម្មវិធីមួយផ្លែគឺយើងទុកអាហ្នឹងសរសេរនៅពេលដែលយើងចប់ទៅគាត់សរសេរទៅលើនេះដល់ឡើងមកវិញពីហូបបាយនេះមកក៏អាចថតយកទៅចម្លងទុកអញ្ចឹងណាហ្នឹងអូយ៉ាតើបន្តទៀតដើម្បីឲ្យខាតទេ Yeah, the other one. Don't come off over cheap. collection collection Collision. Mình collect Coalition. O-A. Okay. ថាមិនចឹងហើយតែវាខុសតែមួយបន្តិចទេអត់មួយមកបាយចូលទៅស្រាអូវាជំនាញមិនដឹងតែចុះគ្រូនេះឲ្យមកសាច់មើលបើរឿងប្រាជ្ញាមិនតែចេញសរុបបញ្ញាញ៉ៃអត់វាសាច់ហ្នឹងក៏ល្អដែរចង់បដៅនិយាយឲ្យមើលគ្រូចូលទៅនិយាយព្រឹក Sorry. Yeah, maybe we'll look them up and we can write it up. The other one is the Proclamation Trust, which is where I work. The Proclamation Trust ហ្នឹងខ្ញុំមកលើអាហ្នឹងណា So we write them up. ធ្វើការហ្នឹងគាត់បំរើ And on that website there are lots of videos and audio MP3s. អញ្ចឹងមានទាំងសម្លេងមានទាំងវីដេអូក្រៅយកមានកាយវិការខំនេះទៅមានថាខំកុំឲ្យបាបមួយកាយវិការគូវាខំមានវីដេអូមានទាំងសម្លេងគូ And for being able to preach various different kinds of literature, the biblical genres, but including psalms and books like that. តែពិតមិនមែនមានតែគ្រាន់តែមានតែលោកអង្គការឬកម្មវិធីបញ្ញាមានគម្ពីរផ្សេងៗដែរដែលអាចស្ដាប់បាន Okay. I think we need to finish for lunch. មានសំណួរទៀតទេបើអត់មានទេយើងនឹងបញ្ចប់ត្រឹមនេះសិន I think that's very important. For the rest of this morning, we're going to think about preaching from the wisdom literature, including the Psalms. អញ្ចឹងនៅមកព្រឹកហ្នឹងយើងអត់ទៅបាយទៅតាក់ទេណាអត់ចូលទេគឺយើងនឹងចំណាយពេលទាំងអស់គ្នាដើម្បីរៀនហើយពិចារណាអញ្ចឹងទៅ
literature includes Proverbs, Ecclesiastes, Job, and the Psalms. អញ្ចឹងមកយើងនិយាយពីការពីប្រាជ្ញាយើងរាប់ទាំងអស់តាំងពីយោបមករហូតដល់សាស្ត្រា Who's preached from any of the wisdom literature before? មានលោកមួយគូណារាប់បានមានបទពិសោធន៍អธิบายតេតើមួយការពីខាងលើនេះតាំងពីយោបរហូតមកដល់សាស្ត្រាឆ្លងកាត់យោបដល់ការជាសាស្ត្រាបាទលោកបានគាត់ Okay. មានបងប្អូនផ្សេងទៀតនេះ Not even from the Psalms? នៅនេះសូមលោកការទៅបកកាយទៅចិត្តទៅមើលឡើងដែរខ្វះខាតមើលមានបាទឲ្យគូសប្បាយចិត្តមើល Okay, so it shows that it isn't a part of the Bible that we're used to preaching from. អញ្ចឹងយើងឃើញថានេះគឺជាផ្នែកមួយដែលយើងមានបទពិសោធន៍អស់ហើយក្នុងការអធិប្បាយ But it's an important part of God's Word. ហើយក៏សូមចងចាំថានឹងគឺជាការបន្ទូលរបស់ព្រះហើយសំខាន់ណាស់ក្នុងក្រែក៏សំខាន់ដែរ Remember how Paul said to Timothy that all Scripture is God-breathed, and that includes the wisdom literature in the Old Testament. សូមកុំភ្លេចណាពេលប៉ូលគាត់ប្រាំទីម៉ូថេថាព្រះបន្ទូលព្រះទាំងអស់អត់មានសល់ត្រឡប់ក្នុងណាគឺជាព្រះជាអ្នកបណ្ដាលតែណាដែលនៅកន្លែងនេះនេះរួមទៅលើការដែររួមទៅកាន់និយាយនឹងយើងប្រតិជា But I think it is some of the harder parts of the scriptures to preach from. គាត់តែខ្ញុំយល់ថាការនិយាយនេះវាហាក់ដូចជាគេលោកស្មានជាការនិយាយផ្សេងៗតិចណា So, but in this time we can only just start to think about each of those. អញ្ចឹងព្រឹកនេះយើងសង្ឃឹមថាយើងអាចមានពេលចាប់ផ្ដើមគិតមួយនេះវាយ៉ាងដូចម្ដេច Let's think first of all about Proverbs. គឺសូមគិតមុនគេមកយើងនិយាយពីសុភាសិត Somebody has said that a proverb is a short sentence founded upon long experience containing a truth. អញ្ចឹងមានអ្នកខ្លះគាត់ឲ្យរំលែកថាបើនិយាយពីសុភាសិតវាគាត់តែជាពាក្យដែលគេនិយាយមកថា clear ហើយវាក្នុងនឹងបង្កប់ទៅដោយអត្ថន័យជ្រាលជ្រៅបូករួមទាំងបទពិសោធន៍ដែលយើងធ្លាប់ជួបហើយវាមានរឿងជាក់ស្ដែងក្នុងជីវិតក្នុងនោះដែរ And the Hebrew word means a proverb or a riddle, a parable or a saying. អញ្ចឹងនៅក្នុងភាសាហេប្រឺវិញបើនិយាយពីសុភាសិតគេនិយាយពីដូចជាពាក្យដែលយើងថ្លែងចេញមកជាសេចក្តីពិតដែរវាអាចជាប្រស្នាទៀតតែទៅនឹងពាក្យនេះ Now, preaching from Proverbs is not easy and it's not very common, as we've seen. អញ្ចឹងខ្ញុំជឿថាបើនិយាយពីគម្ពីរភាសាមិនមែនជាគម្ពីរដែលយើងតែងតែយើងបានអធិប្បាយជារឿយៗទេណាហើយខ្ញុំជឿថាក៏មិនសូវមានភាពងាយស្រួលប្រហែលដែរ Many preachers are reluctant to preach from wisdom because the gospel doesn't seem to be there. អញ្ចឹងមានគ្រូអធិប្បាយខ្លះក៏ដូចជាមិនសូវលើកឡើងនៅក្នុងវត្តពីប្រហែលហ្នឹងទេដោយសារតែអធិប្បាយក្នុងនេះពិបាកក្នុងការរកថាអ្វីនេះជាដំណឹងល្អដូចជាពិបាកហ្នឹងគាត់ក៏មិនសូវអធិប្បាយដែរ So we need to think about them as the kind of literature that they are and how we should understand them. ចឹងព្រោះហ្នឹងយើងនឹងពិនិត្យមើលថាតើសំណេរបែបហ្នឹងជាប្រភេទសំណេរអ្វីដែលយើងគួរតែយល់ហើយយើងនឹងមើលថាតើគេមានគោលបំណងអីដែរ And then we'll think about how we might preach them. ហើយយើងនឹងគិតតថាបើសិនជាខ្ញុំអធិប្បាយកម្មវិធីនេះថាខ្ញុំត្រូវអធិប្បាយយ៉ាង So first of all, let's think about reading and understanding the Proverbs. កុំភ្លេចពីវគ្គមួយយើងអានហើយយើងយល់ដូច្នេះយើងពិនិត្យមើលថាតើធ្វើម៉េចទៅយើងអាចអានបានហើយយល់ព្រះគម្ពីរសុភាសិតនេះ Uncle Joe was just speaking earlier on about leaders and those who are wise. អញ្ចឹងតាទៅលើកហើយមុននឹងទេតើតើអំពីអ្នកដឹកនាំតើតើអំពីប្រាជ្ញាតើតើអំពីចរិតអ្នកដឹកនាំដែលយើងបានទៅស្ដាប់មុននោះ And the Proverbs are spoken by the wise, by those in authority, by teachers and by parents. អញ្ចឹងយើងដឹងថាសុភាសិតសេចក្តីបង្រៀនរបស់សុភាសិតនេះហាក់ដូចជាពាក្យសម្ដីដែលអ្នកប្រាជ្ញលោកពោលឡើងឬក៏គ្រូបាអាចារ្យឬក៏អ្នកមាន
អំណាចអ្នកធំណាទៅឬក៏សូម្បីតែឪពុកម្ដាយរបស់យើងក៏មានតែគាត់ជាអ្នកពោលពាក្យទាំងអស់នេះ So if you look at Proverbs chapter 2 verse 1, ដូច្នេះសូមមើលនៅក្នុងកពីសភាសិតចំពុក2ខ1 it begins, my son. ចាប់ផ្ដើមឡើងដោយពាក្យថាកូនប្រុសណា So, somebody got that? Begin with the same words. កូនអើយ Come on. ដែលពាក្យភាសាខ្មែរនេះบอกកូនអើយ And it's the same at the beginning of chapter 3, chapter 4, chapter ចឹង 5. ចំពុក3ចំពុក4ចំពុក5គឺចាប់តាមដូចគ្នា And so these are the teachings of a wise father who loves his son. អញ្ចឹងយើងឃើញថានេះគឺជាសេចក្តីបង្រៀនដែលឪពុកម្នាក់ដែលគាត់មានប្រាជ្ញាមានចំណេះដឹងឬមានបទពិសោធន៍ហើយគាត់កំពុងបង្រៀនដល់កូនរបស់គាត់ And using Proverbs conveys a sense of authority. អញ្ចឹងយើងឃើញថាការដែលប្រើប្រាស់ពាក្យសុភាសិតទាំងអស់នោះហាក់ដូចជាបានបញ្ជាក់បង្ហាញអំពីសេចក្តីបង្រៀនប្រកបទៅដោយគតិបណ្ឌិត Part of the authority comes from the traditional wisdom that is being passed on. អញ្ចឹងវាជាវប្បធម៌មួយដែលគេព្រៀនបណ្ដៅកូនចៅតំណតគ្នាគេប្រើពាក្យសុភាសិតចឹងឯង Proverbs are very short sayings. អញ្ចឹងសុភាសិតជាទូទៅមិនវែងទេប្រហែលប្រហែលទេ And so they're not nuanced. ហើយ Give a word to express that. Subtle. They're not. They don't have any. Sorry. Yeah, nuanced means. Can you think of a word for nuanced? There's no kind of qualification that allows for any kind of deviation or any variation from it. វាហាក់ដូចជា it's not really very right អញ្ចឹងសុភាសិតហាក់ដូចជាពោលចំណាឲ្យទៅពេលដែលនិយាយមក clear ទៅមួយម៉ាត់ទៅហាក់ដូចជាមើលទៅចំឲ្យយើងឃើញអំពីសេចក្តីបង្រៀនឬក៏ប្រាជ្ញាហ្នឹងឯងគំនិតហ្នឹងឯង I suppose they don't allow for exceptions. អញ្ចឹងវាហាក់ដូចជាមិនមែននិយាយមកទៅហើយដឹកគោវៀងទៅណាឬក៏មានការករណីលើកលែងណាពីហ្នឹងទេព្រោះវាចំទៅម្ដង And the Proverbs, because they're short, that is to help them, help us remember them. ដោយសារតែវាខ្លីដូច្នេះក៏ម្យ៉ាងយើងស្រួលចាំដែរពាក្យព្រានបណ្ដៅនេះ The way that they use figures of speech means that sometimes they are ambiguous and we're not quite sure we've grasped them. ហើយពេលខ្លះដោយសារវាខ្លីទៅវាអត់សូវមានបរិបទណាត្រឹមត្រូវក៏មានអារម្មណ៍ថាយើងមិនដែលយើងយល់ទៅឬយល់ខុសទៀតពេលខ្លះណាគឺចឹងដែរ Sometimes the context for a proverb will help us to understand it, but the book of the Proverbs is a collection of lots of proverbs. ហើយយើងដឹងថាបើសិនជាមានបរិបទត្រឹមត្រូវក៏ស្រួលប៉ុន្តែដល់ពេលមើលសុភាសិតសុភាសិតការពន្យល់វាស្ថាបដូចជាគេប្រមូលពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងយកមកដាក់ជុំគ្នាណាដល់អញ្ចឹងវាអត់មានបរិបទអីច្បាស់លាស់ And so when we read the Proverbs in the book here, it requires wisdom from the listener and not just from the speaker in the book of Proverbs. អញ្ចឹងនៅពេលដែលលោកគ្រូអាននៅក្នុងពេលវាសិតយើងពិបាកនៅក្នុងការថាតើអ្នកនិពន្ធចង់មានន័យដូចម្ដេចយើងទាមទារឲ្យយើងត្រូវតែថានៅពេលដែលយើងអានវិញតើយើងគិតដូចម្ដេចណាអានោះគឺសំខាន់ដល់ត្រង់ដែលវាខុសគ្នាពីផ្សេងយើងព្យាយាមមើលអ្នកនិពន្ធមានគោលបំណងអីប៉ុន្តែឥឡូវដោយសារគាត់មានបរិបទវាពិបាកដូច្នេះតែពេលយើងអានយើងយល់ឃើញអីដែលជាអ្នកអានម្ដងណា They are to be applied across the whole spectrum of human experience. អញ្ចឹងយើងមើលទៅពីមួយពាក្យទៅមួយពាក្យពីមួយចំនួនទៅមួយចំនួនពាក្យនឹងត្រូវបានបញ្ជូនបន្តគ្នារហូតអញ្ចឹងវាជារឿងមួយដែលយើងអាចអនុវត្តគ្រប់ពេលវេលានឹងអត់ប្រកាន់ពេលវេលាអត់ប្រកាន់កន្លែងណាឬប្រទេសណាទាំងពីណា But they are not universal truths. ក៏ប៉ុន្តែសូមចាំថានេះមិនមែនជាសេចក្តីពិតដោយព្រះបន្ទូលដែលថាសេចក្តីពិតមានពាក្យមួយទៀតដែលវាភាសាអង់គ្លេសវាមិនជាសេចក្តីពិតដែលយើងមិនអាចដូរបានទេមិនជាសេចក្តីពិតទូទៅរបស់មនុស្សទាំងអស់ទេវាប្រកាន់
So we need to know the limits of the proverbs. That is part of wisdom, what makes somebody wise. So we need to know the limits and the use of proverbs. Turn with me to Proverbs 26 verses 4 and 5. Yeah. So you want to read or somebody else? កុំឲ្យឆ្លើយតបនឹងមនុស្សល្ងីល្ងើតាមសេចក្តីចំគួតរបស់វាឡើយក្រែងឯងបានដូចជាវាដែរចូលឆ្លើយតបនឹងមនុស្សល្ងីល្ងើឲ្យចំនឹងសេចក្តីចំគួតរបស់វាចុះក្រែងវាមើលខ្លួនដោយសេចក្តីអំនួតថាជាអ្នកមានប្រាជ្ញា So you see that that is the point of this proverb, that you need to know on what occasion do you use the proverb. If you see it as a universal rule, then you will be in conflict about verse 4 and verse 5, because which is true? So the proverbs contain what you might call fragments of truth. They do not fragments, so small pieces of truth. They do not say everything that there is to say about this particular matter. Let's think of another example. Proverbs 14 verse 20 and 21. We're using slightly different outline, so you won't be able to follow it in the green book. I'm sorry. Chapter 14, 20 and 21. Somebody read. So, do you notice that verse 20 is an observation of what happens in life?
But verse 21 is more of an explicit moral judgment on the behavior. ក៏ប៉ុន្តែមកដល់ខ21បានបញ្ជាក់អំពីសេចក្តីបង្រៀនពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសិលធម៌ជាមួយនឹងមនុស្សធម៌ដែលក្នុងនាមយើងរស់នៅប្រចាំថ្ងៃនេះ So if you only remember one thing from this morning, it's that Proverbs are not universal truths. ដូច្នេះសូមចងចាំតែគាត់ថាបានមួយក្នុងមួយព្រឹកហ្នឹងគឺថាកាន់គម្ពីរសុភាសិតមិនមែនជាសេចក្តីពិតដែលអនុវត្តជាទូទៅទេ So we shouldn't claim that the proverb will fit every particular circumstance we can think of. អញ្ចឹងយើងអាចពិចារណាបើសិនជាមានកលៈទេសៈណាឬរឿងរ៉ាវណាឬករណីណាកើតឡើងដែលយើងអាចទាញយកសុភាសិតមកដាក់បញ្ចូលឬក៏បង្រៀនអានេះគឺត្រូវគឺគិតតាមករណីរបស់វាមួយ Proverbs also recognizes that human understanding has limits. អញ្ចឹងយើងឃើញច្បាស់ព្រះគម្ពីរវាបានបញ្ជាក់ប្រាប់យើងថាមនុស្សយើងអត់យល់ទាំងអស់ទេយើងមានកម្រិតដែរព្រោះវាចេញពីប្រាជ្ញារបស់មនុស្ស So it recognizes God's sovereignty. ហើយក៏បានបញ្ជាក់អំពីព្រះចេស្តារបស់ព្រះជាម្ចាស់ So Proverbs 19 verse 21. សូមមើលនៅក្នុងជំពូក19ខ21វិញ Somebody read that proverb for us. គឺដែលបានឃើញនេះសូមអានភ្លាមមក នៅក្នុងចិត្តមនុស្សតែងមានគំនិតគិតធ្វើជាច្រើនយ៉ាងមានតែដំបូងមាននៃព្រះយេហូវ៉ាប៉ុណ្ណោះដែលនឹងស្ថិតស្ថេរនៅ Okay. So underneath all of the proverbs, all of the biblical proverbs, is the fear of the Lord and the recognition that He is sovereign. អញ្ចឹងជាទូទៅចុងក្រោយមកក៏យើងនឹងឃើញថាគ្រប់ទាំងប្រាជ្ញាគ្រប់ទាំងសេចក្តីបង្រៀនគ្រប់ទាំងអ្វីៗដែលបាននិយាយនៅក្នុងព្រះគម្ពីរពិសិដ្ឋយើងឃើញថាប្រាជ្ញាគឺជាការកោតខ្លាចព្រះជាម្ចាស់ហើយព្រះអង្គជាព្រះដែលគ្រប់គ្រងលើអ្វីៗទាំងអស់ដែលព្រះអង្គជាព្រះដែលមានចេស្តា So very early on in the book of Proverbs, we have Proverbs 1 verse 7, which is a key verse for understanding. អញ្ចឹងនៅក្នុងជំពូក1ខ7របស់ការគម្ពីរសុភាសិតយើងហ្នឹងបានបញ្ជាក់អំពីគន្លឹះសំខាន់ដែលយើងអាចយល់បានអំពីការគម្ពីរសុភាសិត It says that the fear of the Lord is the beginning of knowledge. តែបានប្រាប់យើងថាការគោរពកោតខ្លាចជាម្ចាស់ជាប្រភពនៃការចម្រើន And we see a phrase like that repeated several times in the book of Proverbs and in other wisdom literature. ហើយពាក្យនេះមកឃ្លានេះតែតែលើកឡើងដដែលក្នុងការគម្ពីរសុភាសិតមិនតែសុភាសិតទេសូម្បីតែមកកាន់គម្ពីរប្រាជ្ញាទាំងមូលក៏បានឃើញដែរ So the Proverbs are not just secular wisdom. អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះបញ្ជាក់ឲ្យច្បាស់ថាការគម្ពីរសុភាសិតមិនមែនគ្រាន់តែបង្រៀនអំពីរឿងដែលទាក់ទងនឹងជីវិតខាងសាច់ឈាមទេ And they're not commands or promises even. ហើយក៏មិនមែនជារឿងដែលព្រះបង្គាប់ឬក៏រឿងជារឿងសេចក្តីសន្យាដែរ So in chapter 9 verse 11 when the proverb speaks about fear of the Lord adding years to your life, it is an observation, not a promise. Chapter 9 verse 11. ចំពោះ9ខ11បាននិយាយប្រាប់យើងថាប្រាជ្ញាបានផ្ដល់ឲ្យអ្នករស់នៅយូរហើយប្រាជ្ញាធ្វើឲ្យអ្នកមានអាយុវែងអញ្ចឹងវាហាក់ដូចជានេះមិនមែនជាប្រាជ្ញាទេអត់មិនមែនជាសេចក្តីសន្យាទេតែដូចជារឿងដែលព្រះបានប្រាប់មកក៏មិនមែនជាបង្គាប់ដែរវាដូចជាក្នុងមួយពេលហ្នឹងដែលជាសេចក្តីសន្យាគឺព្រះអង្គសន្យាមួយអាប់រ៉ាហាំហើយដែលសន្យាជាសកល So it would be generally true that somebody who lives by God's truth and fears God will live a long life, but it is not a promise that a faithful believer will live for many, many decades. អញ្ចឹងយើងនិយាយដឹងថាវាអាចទទួលយកបានថាមនុស្សដែលចង់ខ្លាចព្រះនៅក្នុងជីវិតល្អប្រសើរគាត់ជាទទួលឲ្យមានអាយុវែងយើងអត់នេះយល់ឃើញចឹងក៏ប៉ុន្តែនេះមិនមែនជាសេចក្តីសន្យារបស់ព្រះទេកុំច្រឡំថាឲ្យតែជឿព្រះនោះនៅ100 200ឆ្នាំអត់ស្លាប់ទៅព្រោះយើងខំប្រឹងធ្វើតាមការទូលព្រះរហូតតែលោកបាន300ឆ្នាំមិនទៅមិនទេ Now the Proverbs are written as poetry.
bởi gian tiết sừng nè bọc căn của vì sự kết xuất còn mình lại là lái tại sao là bây giờ sẽ bài kỳ cầm nào bài của mình bị kỳ lô cạp lô này. And poetry is seen in the prophets' writings as well. Nhưng khơi này mình cầm nào có bán từ xe này không nông sừng nè không nông căn của vì hao ra của mình. And we'll also see it in the Psalms. And there's far too much to be able to say even about poetry within this one session. One of the things is they use what's called parallelism. One of the ways that Hebrew poetry is written is called parallelism. So they have one line and then they have another line which says the same thing in a slightly different way. Còn này tôi về thành lấy tôi cái gì và ta kia gì xe gì chứ khi tôi xe bài chứ ta kho nó gì chứ kho một cái tổ nó gì chân tá cái ba kịp xe với cô kịp ở kịp xe ta xin con lấy là đại. So I don't know how Khmer poetry works. Và sau khi chúng ta bị Khmer dân mình ta miền sự đi dẫn nào có còn nam này anh chị mình đi chân mà được gọi được hơn đấy. In English, the poetry often works by rhyme, by the sound of words at the end of lines. Bạn ơi, bị ông lễ cái pha từ cái bị chuột kia đấy,ผมlà từ sau lễ một cái bị chúng cry như thế, âm cái miền ai nhưng mà bị ai thế nào, bị y thế nào thì miền bị chuột một cái chẳng làm ông lễ. But it's different in Hebrew poetry. And so it's helpful for us to learn. Sometimes there are 3 lines and each one builds on what the one before has said. Vì bay chua chọc kia máu thì mùi vậy mà tích thì biết ở cái tay nó thì bay đặt cái tay làm là để vì bà to như bị chun ở này nó mưa khơi cả này sao vậy. Sometimes there is a contrast between one line and the next line. Cái biết là biết tích với cái pháp tôi kia thì mùi vậy chứ thì biết tôi kia. Let's look at chapter 8. Và sân cho nên con ở trong cuộc bài xong rồi cuộc bài gì. Right at the end of chapter 8, verse 35 and 36. So là bộ mơ trong cao trong bốc kho sang pram sang vào mũi. Okay, sang pram sang vào mũi. Nhưng anh trên phi bọc ra mấy nhất sải. Sang pram bộ cùng vậy. Để ná nó nhóm khơi để lúc mình chỉ vật hài về mà chạy qua phá tế nâng nệm lúc để ná nó khi mình khơi để lúc vượt ba phương ấy để ná sọc nhóm để lúc sợ lạnh sẽ kênh sao. Actually, can you read verse 34 as well? Ai bởi thân thì mơ được nông sáng buồn rồi để ná sắp nhóm hào chớ riêng một phía nhóm chỉ riêng rõ ngay để lúc bất chỉ mình sẽ của hào hay là cho qua để ná xăm răng hay xăm một ngôi để ná So verse 34 says 3 things which actually belong together. Chẳng những khơi là cái nông chủ cung mình kho sáng bốn mà được là vì bay sự cảm ơn biết đã nó cứ vì chỉ sự cảm ơn luôn. So this is wisdom speaking. Anh cứ chỉ là biết là gì trên của con và bạn nha. And wisdom speaks about listening to me, watching daily, waiting beside. 3 verbs. ទី1គឺមានស្ដាប់ទី2បានខំមើលចាំយាមហើយទី3រងចាំ So the 3 lines are adding together. That is the parallelism. អញ្ចឹងនៅក្នុង3ជួរដែលយើងឃើញហ្នឹងហើយ3កិរិយាសព្ទទូនគ្នាហ្នឹងគឺក
con là còn thay nơi kia càng này càng nữa đấy bất này người Verse 35 again. The first line, whoever finds me finds life. The second line says the same thing in a slightly different way. Obtains favor from the Lord. sang prắm chỉ là cái này là JPP là cái này PP clear P là prang bị không biết tại miền này sẽ đến cái điểm chia để nào và thường chốt tại miền chỉ mất hai bên dùng chạy qua hà tế nâng đẹp And then verse 36 is a contrast between verse 35, well 34 and 35, and then what is the contrast in verse 36? Hay cái lại của nuôi họ là gì điều tôi bị khó sang vào mùi này sang mùi của tôi bị sang bút tôi bị sang bạc. And in fact, verse 36 is made up of two lines which say the same thing but in different ways. Trong chương trình sang của mũi dây miền pi chúa miền pi clear và bên đá rương từng pi nó cứ vậy chỉ rương tại mũi và tại cái pi clear. So that's just a little example of how we need to learn to read Hebrew poetry. Otherwise we'll be confused. Trên và sân thì dương có vì việc đại phụ chuyên chuyên Hebrew từ đại phụ xe đại học pi hay từ xe song khăn từ căn pi pi sật đại ông chỉ còn nam đấy thì bắt đầu từ xe bạn đang thế dương ca trong lòng không cả mới có mùi gì chứ pi mà ốc tối mới có mùi nó viên gì đấy vẫn là lúc kia xem thì mà viên gì này lấy là mùi là lúc kia xem thì chẳng biết sao mùi. Now sometimes a word or an object is used to represent something else. Often it is the tongue, but it's actually speaking about speech and language. Chẳng miền mà là biết tiết là kia pra học vì clear nếu không ăn được bọc bài chỉ là tổ sách kế có ba rút hiệp mũi rồi còn bọc mũi đằng vây chỉ ủ tiền ho đấy ông pi thì đây vật nào mũi ủ tiền ho thang rồi còn pi thì rất trở về biển đạp tất nhiên kia mình sẵn lại lên đạp như thế cái sẵn lại lên biết sẵn đây rồi. It also will use comparison in poetry. Chẳng là thà cái ba bị thiệt nó không còn nào sẽ ba bị còn nào tại Hebrew say where it says better this than this. Chẳng miền bên kia của mà thà dùng phương ca nghe môi lớn lọ và xaแต่miền tiếp và xa trên lần việc câu chuyện là biết tại Hebrew say that. It also uses rhetorical questions. So it says, who has gone up to heaven and come down? Chẳng ở bên pháp thiết có đẹp tơ thì mùi nâng sủng lúa đài lực lang thì qua tờ sạch lực lang thì rương đại ca lang thì một tờ họ thằng này cái có bao lang một transfer trong một phèo trong một phèo đại biệt. It also uses humor. Bên pháp có ba Humor. lương One of the ones that I like is where it talks about grabbing a dog by its ears. Chẳng đôi khi họ là brown như vì các cái nữa đấy thì chặt cái chịu biết chặt cái tôi tên tay Or there is the lazy person who's afraid of lions. rồi còn mình luôn chơi cho ốc đấy nè khai tao lại trên gì là phải sạch tao. Proverbs uses bold pictorial language to communicate powerfully. Cho nên người ta căn về sự bàn pra rụt hiệp dan nhìn đại này ở bắc ngõ bay còn dương vì bài nhạc. Now it's also important to understand the culture at the time as best we can. Lên về nông tiết cô nhưng mà ai bọc bóng đá tẹt tơn cho mùi nâng bọc thố tẹt tơn cùng bê về lìa. So for example, in chapter 25, verse 24, số mưa là nông tiết cô một phải rắm kho một phải buồn. we'd like to read that one for us. Cô phải rắm kho một phải buồn và xin được kêu là bà tới giúp truy án. Su nơi nông ti kiên mùi nơi lơ đồng bột tia
ជាជាងនៅក្នុងផ្ទះឃុំទូលាយជាមួយនឹងស្ត្រីដែលចេះតែរករឿង អាមែន Now, the important thing is that we need to understand something about the roofs of the houses there, because they weren't like Khmer houses. បើញីពីដំបូលលោកគ្រូទៅតាមបែបយ៉ាងដូចស្អីងាប់មកប៉ុន្តែដំបូលផ្ទះរបស់ពួកអ៊ីស្រាអែលខុសគ្នាព្រោះដំបូលគេវាដូចដំបូលជាគេធ្វើពីឡានណាវាខុសគ្នាហ្នឹងហើយ You've explained it. Fine. So there are lots of these things that we need to remember when we're reading the Proverbs. អញ្ចឹងមានរឿងច្រើនដែលយើងត្រូវតែចាំហើយត្រូវតែយល់នៅពេលដែលលោកគ្រូអានខាងពីវិទ្យា So remember that the Proverbs are often like parables, so they're figurative. អញ្ចឹងមើលទៅយើងឃើញថាវាច្រើនមែនតើតែការពីវិទ្យាសាស្ត្របានប្រើប្រស្នាបាយដើម្បីពន្យល់ពីរឿងអីមួយ They are very practical rather than theological, but they do rely on God's truth. អញ្ចឹងតាមពិតរឿងនេះជារឿងសេចក្តីពិតរបស់គ្នាគ្រាន់តែគេមិនប្រើជាលក្ខណៈប្រាជ្ញាបែបទីវិទ្យាជ្រៅទេគេប្រើភាសាសាមញ្ញយកមកលើកឡើង They are worded so that they will be memorable, not precise. អញ្ចឹងមានរឿងជាច្រើនដែលគេប្រើពាក្យស្រួលដើម្បីយើងងាយចាំជាជាងឲ្យយើងត្រូវតែគិតវែងឆ្ងាយគិតជ្រៅអញ្ចឹងពាក្យងាយ They're not intended to support sinful behavior or selfish behavior. In fact, just the opposite. ហើយពេលខ្លះយើងមើលទៅថាដូចជាមានរឿងខ្លះចម្លែកដូចជាគេគ្រប់គ្រងយើងធ្វើបាបតែតែមិនមែនទេគេប្រើពាក្យហ្នឹងដើម្បីចង់មានន័យទុយ Remember that we need to think hard about the culture. If we can't understand, perhaps it's because the cultural practice was different then. Maybe we need to think of using another translation or look at it in the English if we can read. ហើយខ្ញុំជឿថាមានកន្លែងខ្លះពិបាកយល់ដោយសារតែតកទៅជាមួយនឹងវប្បធម៌អញ្ចឹងបើសិនជាលោកអ្នកគ្រូមានបញ្ហាថាមើលទៅជំនួសសុខនៅកន្លែងហ្នឹងអញ្ចឹងវាតកទៅនឹងវប្បធម៌ដែលគេប្រើភាសាហ្នឹងគេប្រើរូបភាពអញ្ចឹងវាសម្លេងចឹងវាជារឿងល្អជាងបើអាចទៅមើលកាន់ការបកប្រែផ្សេងពីផ្សេងគេបកប្រែយ៉ាងម៉េចទេណាពួកខ្មែរមានប្រមាណបកប្រែដែរគេអាចជួយមកងាយមួយនឹងទីបើសិនជាអាចជាភាសាអង់គ្លេសក៏អាចទៅភាសាអង់គ្លេសបានអញ្ចឹងកុំលើចឹងទៅ Remember that they are not guarantees from God, but they are poetic guidelines for good behavior. អញ្ចឹងនេះមិនមែនជាអ្វីដែលទំនៀមអ្វីដែលមកពីព្រះទេក៏ប៉ុន្តែនេះគឺជាជីវៈទេជារបៀបជាផ្លូវដែលបង្ហាញថាធ្វើម៉េចដែលអាចរស់នៅបានត្រឹមត្រូវ They may use exaggeration or literary techniques in order to reinforce the point. ហើយពេលខ្លះគេមានtechniqueផ្សេងគេប្រើបែបជាអក្សរសិល្ប៍ដើម្បីប្រើយើងវិញទុយគ្នាអីហ្នឹងហើយពេលខ្លះគេប្រើជារឿងឧទាហរណ៍ទៀតដើម្បីឲ្យន័យដែលអ្នកនិពន្ធលោកចង់លើកឡើងវាបញ្យល់បានកាន់តែច្បាស់ហើយស៊ីជម្រៅ They give good advice for wise behavior in certain situations, but they're not exhaustive. They don't cover every circumstance. អញ្ចឹងមានចំណុចខ្លះបានគេបានលើកឡើងអំពីជាការល្អដែលយើងត្រូវតែមានរស់នៅជីវិតល្អរស់នៅក្នុងជីវិតល្អមានសិលធម៌ល្អប៉ុន្តែនេះសញ្ញាកលៈទេសៈមួយចំនួននឹងមិនមែនជារឿងដែលយើងអាចអនុវត្តជាទូទៅទេ So all of that is to help us as we think about reading and understanding the អ Proverbs. ញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំបានលើកឡើងកន្លងមកហ្នឹងគឺជារឿងឧទាហរណ៍ខ្លះៗដើម្បីជួយឲ្យលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចដឹងថានៅពេលអានពីវិសិទ្ធតែយើងត្រូវតែអីហើយយល់ពីអី Let's think just for a few minutes about preaching from Proverbs. ឥឡូវយើងពោលពីរឿងការអានការយល់ហើយយើងចូលមកការអធិប្បាយម្ដងណាបើសិនបើលោកគ្រូអធិប្បាយម្ដងនិយាយទៅយ៉ាងម៉េច And what we shouldn't do is just to take a proverb in isolation and preach from that. អ្វីដែលសំខាន់ហើយគួរតែចូលចាំគឺតែយ៉ាង
chi viên bán chi viên cứ công từ giờ ta mà khò mà thi rồi nó canh cái gì cái dân chụp bụng này kho nào muốn giờ đoạn bài. One of the most helpful series of sermons I've heard has taken certain themes and gathered proverbs together around those themes. Chúng khơi tham miên là biết mũi là ó trong cả cái bài cả về bia sách. Cái dương ai còn cao chia vật thiên là bỏ mũi đó hay như thời giờ kho một pin xem thiết đá các tên mũi thiên là bỏ nó do một đặc biệt. Nó còn khơi tham miên để biết nó còn chui vào trái. So, for example, there was one sermon that was on friendship. Bữa giờ họ thảo lấy bữa này bữa giờ ăn bài các tên một đường lương mất thực hiện. And so there were a number of proverbs that were brought together and taught and providing that godly perspective on what it means to be good friends. Chẳng có không căn vì sự dưỡng ban gì trái tại tân mùi ta thu mách đã ai khai cái chiều mình kẻ ồ đã thật lực nông đã có hạt tây cái gì chặt nên miên còn vì dân bị trái là không chịu bụng thêm gì. Another one could be on being a good neighbor. Chúng ta ai khai thì mình chiều nhận chiếc thang là o chúng ta. There was another sermon that was on money. How do we handle money? Tại tân mùi các tiết có miễn này chúng ta bảo xin những cái bờ bẻ luôn các tiết đây đây. So again, bringing together various different proverbs from the book and teaching from those. Chẳng là biên mỗi cứ dùng một các chia của thiên là bỏ dùng tổng mẫu không pi đã đẹp hơn của những thiên là bỏ là dùng từ ác bán với trong biển ở ngoài chui còn ở biển. Now, as we begin reading the book of Proverbs, we see that it is addressed to primarily young men, because it keeps on talking about "Hear my son." Chẳng miên là đang càng của pi viết rất về vụ án tất cả nó chỉ khơi miên rương đã thì dây sùng tay từ lơ Broadway Khmer cái bài bị rõ đấy Broadway Khmer nhà chân miên con Broad ơi con ơi những khơi miên vị trong lão được là. And chapters 1 to 9 are clearly about that, of a father speaking to his son, teaching him godly wisdom. Chúng ta khi chỉ cũng muối ở từ một đoạn của vùng buồn với hát đôi chi lượt lang một khi học bốc và chúng ta phải riêng câu đó để dùng khơi nhé. And that is why that there is the emphasis on women, on promiscuity. Ai lấy chỉ muốn hai muối là không tham vì rất cơ bản là lang vì rất đấy. And even chapter 31, which is about a godly wife, is addressed to a man so that he knows what to look for. Ai rất đấy còn lương vì rất đấy là lõ nên mình lõ thì sẽ nên trong cái cuộc xa muối và ra vậy cái từ rất đấy lõ mình cho vào bốn lớn là càng vì rất xa muối là nó. So, if you're going to preach from the book, you need to remember that it was originally written perhaps for men, but there will be far more than men in the congregation or group you're preaching to. Chẳng người không biết ban dây đường còn prop rồi còn prop hay như thế, còn đây nó còn gì đó nó như là prop này, nhưng sai nhưng đừng tự gì đó. There will be married men, not just single men. There will be older men. There will also be women. Miền bỏ rock còn lót, miền bỏ rock là riết ca không, miền sợi tây còn riết ca nơi miền này bay bạc tu sa, miền mai, miền buông mai sao bay ra đó. So chapters 1 to 9 are almost like the gateway through which you pass to get into the rest of the book. Chẳng từ trong đam vì từ bộ môi là một muốn với hạt đôi chia clown khuya và nhiều đấy. Đây ở ta cả clown khuya đó hay từ muốn là ta phải clown vì năng kiệt chỗ đó không biết miền ấy phải làm không biết. And chapter 1 verse 7 and chapter 9 verse 10 are sort of like the bracket, the gateway, speaking about the fear of the Lord. It reminds us that this is living in God's world in the way that He wants us to. Chẳng những hơi tăng thì cũng muốn còn bớt mang được làm gì cả cộng lại về họ đó là thôi từ phục cũng muốn họ đã muốn các bạn được lại vì cái cộng lại về cái hạt đôi chia vùng phải cho được có nghiệp muối rất là hay chặt thì nên mà nó cứ chia rồi biết muối là dùng cua tái trơn tái luôn nơi không cả cộng lại về. Now, one way that we should be preaching is to think, what are the proverbs that people around us use to live by?
លើពីការដែលលោកគ្រូចែកជាប្រធានបទក៏មានរបៀបមួយទៀតតែយើងត្រូវគិតអាចពិចារណាថាតើឥឡូវក្នុងចំណោមក្រុមជំនុំយើងឬក៏មនុស្សដែលយើងកំពុងតែអធិប្បាយទៅកាន់ពួកគាត់តើពួកគាត់ធ្លាប់ឮសុភាសិតអីខ្លះហើយមានសុភាសិតណាខ្លះដែលយើងធ្លាប់ឮកន្លងមកហើយ One proverb that people use in England, even though it's not from the Bible, is God helps those who help themselves. That was used in a previous generation. God helps those who help themselves. ចឹងនៅប្រទេសអង់គ្លេសជាភាសាអង់គ្លេសដែរគេមានសុភាសិតគេដែរគេថានឹងតាំងពីប្រហែលចំនួននេះគេនៅតែប្រើគេប្រើតាំងពីពេលគេថាពេលជាម្ចាស់នឹងជួយយើងដល់ណាយើងជួយខ្លួនឯងសិនអញ្ចឹងហើយអាពាក្យហ្នឹងគេតែនិយាយតៗគ្នាមកមនុស្សទាំងអស់ធ្លាប់ឮពាក្យហ្នឹង Or they'll speak about the survival of the fittest, strongest. អញ្ចឹង So it's Darwinian, Charles Darwin. តើតើជាមួយនឹងDon't worry. Just think about God helps those who help themselves. អូខេអញ្ចឹងសុភាសិតមួយទៀតវាបាក់មកបន្តិចយល់មិនដល់គិតដូច្នេះសូមគ្រាន់តែគិតពីមិញមួយខ្ញុំបានលើកឡើងមកចុះថាព្រះអង្គនឹងជួយគេដែរចិត្តជួយខ្លួនឯងជួយខ្លួនឯងទៅទៅ And what we can do is we can use the teaching of the Proverbs to challenge that prevailing worldview, the way that people think about or live by that proverb, which is not from the Bible. អញ្ចឹងសុភាសិតថាមុនជួយខ្លួនមុនឲ្យការជួយខ្លួនឯងសិនណាវាមានសុភាសិតខ្លះវាផ្ទុយពីព្រះបន្ទូលព្រះផ្ទុយពីសេចក្តីពិតរបស់ព្រះដូច្នេះជារឿងល្អដែលប្រើការគម្ពីរសុភាសិតប្រាជ្ញាក្នុងការគម្ពីរសុភាសិតដើម្បីយកទៅជួយឲ្យអ្នកស្ដាប់យល់ហើយស្គាល់អ្វីដែលជាសេចក្តីពិតវិញកុំឲ្យត្រូវបានទស្សនៈរបស់ពិភពលោកនោះបានបិទមុខចិត្តនិងអត់ស្គាល់អ្វីជាសេចក្តីពិតដោយសារតែសុភាសិតដែលគេធ្លាប់ឮ So there are many ways that we can teach from Proverbs. I'd encourage you to think creatively about that. ក៏មានរបៀបផ្សេងៗជាច្រើនទៀតដែលអាចជួយឲ្យយើងអាចស្បាយការគម្ពីរទេសបានហើយមានការដែលលោកគិតអាចនឹងឃើញថាស្មិចទៅដល់ឲ្យតែអាចជួយឲ្យយើងការគម្ពីរទៅរៀនបានក៏សូមលើកឡើងពីទីក៏ដែលពួកអាចទៅបានតែក៏ធ្វើ Let's think about Ecclesiastes. ឥឡូវសុភាសិតខ្ញុំគិតថាវាល្មមសំគួរហើយហើយបានសុភាសិតមួយយើងចូលទៅមួយទៀតសាស្តាម្ដង Who has read Ecclesiastes? Who has read មាន Ecclesiastes? លោកគ្រូតប៊ូណាអានការគម្ពីរសាស្តាហើយ Who's read right the way through Ecclesiastes? អានទាំងអស់មានបាទ Good, that's a good note. That's a great start. បាទអរគុណដែលបានអានទាំងអស់ស្រួល Who understands Ecclesiastes? មានលោកគ្រូណាដែលអានទៅយល់ថាតើសាស្តានិយាយអី អត់ប្រយោជន៍ Is it written by a cynical old man? Cynical? អូខេ Bitter? គ្រូបណ្ អូ ដឹង ខេចាតែគឺយើងមើលកាន់គម្ពីរសុភាសិតអត់សំទុកនៅក្នុងសុភាសិតទៀតសាស្តាតើគម្ពីរសាស្តានេះទៅសេចេញមកពីមនុស្សម្នាក់ដែលមើលឃើញជីវិតនឹងវាវិញជូនចត់មកយ៉ាងម៉េចថា អត់ប្រយោជន៍ Or is it written by someone who says, come to God and all your problems will be solved? ឬក៏ទៅសេចេញមកពីមនុស្សម្នាក់ដែលយល់ឃើញថាអញ្ចឹងអូក្នុងពេលមកជួបព្រះជាម្ចាស់ចុះព្រះអង្គជួយដោះស្រាយគ្រប់ទាំងវិបត្តិរបស់យើង Sometimes people think that the book of Ecclesiastes is written simply so that people will see they need to believe in God. ហើយពេលខ្លះក៏នៅមានមនុស្សខ្លះក៏គាត់គិតថាគម្ពីរសាស្តានេះគឺទៅសេចំពោះអ្នកដែលគាត់មានអារម្មណ៍ថាមិនទាន់បានជឿព្រះច្បាស់លាស់នេះទៅសេទៅកាន់ពួកគាត់ Ecclesiastes is a challenging book to understand and to preach. អញ្ចឹងយើងឃើញថាគម្ពីរនេះពិបាកបន្តិចនៅក្នុងការស្វែងយល់ឲ្យបានស៊ីជម្រៅហើយពិបាកក្នុងការអธิบายដែរ One
we need to read the book as a whole. ចំពោះការជំពីនេះរៀងទៀងទាដែលថាលោកគ្រូអានសូមអានឲ្យបានស៊ីជម្រៅអានឲ្យបានច្រើនអានទាំងអស់និយាយជ្រូ And I don't think the book teaches pessimism. មិននិយាយសាច់ម៉ែវិញ cái sao sẽ mình sẽ tập cái năng lực nên vậy mà riêng làm gì ở dưới cái chút thực hiện gì đóអូចឹងអរគុណច្រើនគូយ៉ាងទៀតអញ្ចឹងមិនមែនអានទៅហើយយើងឃើញសុទ្ធតែជារឿងពាក្យអវិជ្ជមានហ្នឹងណាហើយឲ្យយើងថាទៅពេលអានទៅយើងឃើញសម្លឹងមួយជីវិតទៅអវិជ្ជមានទាំងអស់នោះទេប្រយ័ត្ន When we read the end of the book, we will see that it is that we need to take that part seriously because it teaches about the fear of the Lord again. អញ្ចឹងយ៉ាងណាក៏ដោយការជំពីនេះក៏អត់បានចេញឆ្ងាយអំពីរឿងរូបកោតខ្លាចតែជាចាស់យើងត្រូវតែយល់ឲ្យបានដឹងនៅម្ដងហ្នឹងទោះបីជាគេនិយាយពាក្យអាមេក៏ដោយតែដែលសំខាន់ក៏រឿងគោលហើយរឿងសំខាន់ក៏នៅតែជាការកោតខ្លាចដែរ Let's read verses 13 and 14 right at the end of the book, chapter 12, verse 13 and 14. ឥឡូវសូមមើលជំពូកចុងក្រោយខចុងក្រោយដើម្បីឲ្យដឹងប្រកប13 14ជំពូកចុងក្រោយជំពូក12ខ13 14 សេចក្តីនេះចប់តែប៉ុណ្ណោះទាំងអស់បានសម្ដែងទុកហើយដូច្នេះចូលកោតខ្លាចដល់ព្រះហើយកាន់តាមប្រញាប់រួចចុះបិទប៉ុណ្ណោះឯងជាកិច្ចទាំងមូលដែលមនុស្សត្រូវធ្វើពីព្រោះព្រះទ្រង់នឹងនាំទូការទាំងអស់មកដើម្បីជំរុញជម្រះព្រមទាំងអ្វីដែលលក្ខណៈផងនោះល្អឬទោះល្អឬអាក្រក់ដែរ So the overall message or tone of the book seems to be humility before God and gratitude to Him for what He gives us. អញ្ចឹងយើងឃើញទៅសរុបមកដូចជាគោលបំណងនៃសភៅទាំងមូលចង់បញ្ជាក់ប្រាប់ថាយើងត្រូវបន្ទាបខ្លួនចំពោះព្រះជាម្ចាស់សម្ដែងសេចក្តីគោរពចំពោះព្រះអង្គ It recognizes that human wisdom is limited and that we cannot understand all of God's plans. ហើយបានបញ្ជាក់ប្រាប់យើងថាមនុស្សយើងនឹងមានកម្រិតទោះបីមានប្រាជ្ញាប៉ុណ្ណាក៏ដោយក៏យើងមិនអាចយល់អំពីផែនការរបស់ព្រះជាម្ចាស់ដែរ That God is a good God who gives us many good gifts. ហើយព្រះអង្គជាព្រះដ៏ល្អព្រះអង្គរៀបចំផែនការរៀបចំរបស់ដ៏ល្អសម្រាប់យើងហើយ But that there is mystery in life. ហើយក៏មានអាចបំបាំងនៅក្នុងជីវិតដែរ And both Ecclesiastes and Job teach us against a simplistic theology. អញ្ចឹងខេvậyខ្ញុំក៏ Simplistic, over simple. អូខេទាំងការគម្ពីរយោបទាំងការគម្ពីរសាសនាបានប្រាប់យើងឲ្យច្បាស់បន្ថែមទៀតអំពីរឿងដែលយើងមើលឃើញថាព្រះគឺថាធម្មតាអញ្ចឹងណារឿងដែលខ្លះluôn nó tức khắc nghiênព្រះផងអញ្ចឹងណា So some of the proverbs, if we read them as promises, we would think, you live a good life, God will bless you. ហើយបើសិនជាយើងអានគម្ពីរសុភាសិតតែកំណត់យើងគិតពីសេចក្តីសន្យារបស់ព្រះយើងគិត